representative of Leslie. Ồ dạ. Briones, Commissioner Precinct 4 is our representative to be here today as well. Cho nó qua mở nghe tí, nó dính qua bên này đó. Dính ở đâu? Qua bên, tại vì Thanh nói là nó dính vô bên. Đúng rồi. Ok. Không, em không có nói, em chỉ nói chút xíu thôi à. Em chỉ nói khúc đầu thôi, lát tí ra mà em đâu có nói. Dính tí vô đó. Ừ. Tại bên này sạc luôn á. Dạ. Vâng, kính thưa tất cả quý vị. Ok, cho quý vị nhìn thấy hình của chủ tịch một chút xíu nha. Ok. Quý vị nghe Thanh rõ không? Nghe Thanh rõ, cho Thanh số 1 nha. Cho Thanh số 1. Cho Thanh số 1 ok không? Ok. Nếu mà quý vị nghe Thanh rõ thì bây giờ ở nơi đây ngày hôm nay 29 tháng 4 ở tại thành phố Houston, Texas. Không có đâu, em nói em ngân liền. Ở tại thành phố Houston, Texas, quý vị, ngày hôm nay thì Thanh đến ở một cái khu gọi là Alief Community Center ở trên đường Bel Air. Thì hôm nay có một cái ngày tưởng niệm 30 tháng 4. Ngày mai thì cộng đồng người Việt quốc gia Houston và vùng phụ cận sẽ tổ chức ở tại khu chợ Hồng Kông 4 ở phía ngoài bãi đậu xe như là bình thường lệ. Hôm nay Thanh nói chung là tổ chức 2 ngày, 2 nơi khác nhau và 2 tổ chức khác nhau. Hôm nay là tổ chức Thanh nhìn thấy có sự hiện diện rất là đông đủ của các đại diện của các đoàn thể, những quân binh chủng quân lực Việt Nam Cộng Hòa cũng đã có mặt ở phía trong cái đây cũng như là một cái trung tâm của thành phố Alief. Dạ, quý vị, Thanh ngồi thì mình có một cái hàng media ở phía trước này. Có vừa mới làm xong một cái badge này khoe với tất cả các dân biểu đại biểu nhá. Đây chủ tịch đã có cái này rồi. Vừa mới được cung cấp đấy. Thì bây giờ mình phải đi tác nghiệp thôi. Thanh hôm nay mặc cái áo dài, không biết là quý vị sẽ nhìn thấy hay không, nhưng mà có thể quý vị sẽ nhìn thấy mặc cái áo dài đen, quần đen. Không biết làm sao quý vị có thể nhìn thấy. Ok, không sao. Thẻ nhà báo, dạ đúng rồi. Thanh vừa mới được cung cấp đấy, thẻ nhà báo. Dạ. Trời ơi, bữa nay gió quá quý vị biết không, ở ngoài á có lẽ là mấy ngày trước trời mưa. Thì bây giờ nghe được biết là ban tổ chức họ nói chừng độ khoảng 5-10 phút nữa thì chúng ta sẽ bắt đầu cho cái nghi thức tưởng niệm 30 tháng 4. Thì bây giờ là đây là vô cùng quan ngại sâu sắc. Vâng. Thì bây giờ là quý vị sẽ nhìn thấy đây là cái sân khấu nha quý vị, tức là cái nơi mà sẽ diễn ra cái nghi thức tưởng niệm rất là long trọng mà quý vị sẽ nhìn thấy. Thì nếu mà Thanh đứng ra đó thì quý vị cũng sẽ nhìn thấy mình một chút xíu. Perfect. Ok, rồi, đó là một số những cái hình ảnh mà quý vị nhìn thấy. Áo dài đen ngày hôm nay chúng ta cùng đến đây để tưởng niệm. Năm nay thì 30 tháng 4 lại rơi đúng vào trong cái ngày Chủ nhật. Thì hôm nay là một nhóm họ tổ chức tưởng niệm. Ngày mai thì phía bên ban đại diện cộng đồng người Việt quốc gia Houston và vùng phụ cận họ sẽ tổ chức. Ở đây thì nói chung là tưởng niệm thì quý vị biết là cũng có nhiều nơi để họ ok, quý vị cứ tiếp tục vào nha. Hiện nay là ok, mình đang chờ đợi để có lẽ là đúng 11 giờ rưỡi là chúng ta sẽ bắt đầu, thêm vài phút nữa thôi. Quý vị khỏe không? Ở Việt Nam thì đã bước sang tới ngày 30 tháng 4 rồi. Hiện tại bây giờ là có lẽ là 11 giờ rưỡi đêm hả? Trong phần chào cờ đúng không? Thì xin quý vị nếu có thể thì đứng lên để chúng ta cùng chào cờ Việt Mỹ. Ok. Lát tí là khi bắt đầu nghi thức bắt đầu thì Thanh sẽ không có nói để gửi những cái hình ảnh rất là long trọng trong cái ngày tưởng niệm 30 tháng 4 này đến tất cả quý vị. Quý vị ở Việt Nam bây giờ là 11 giờ 30 phút đúng không? Coi như chuẩn bị sang tới ngày 30 tháng 4. Vậy thì
quý vị sẽ cùng với lại tất cả các người Việt quốc gia chúng ta tại thành phố Houston và cũng như ở khắp mọi nơi hiện nay, nếu mà đang theo dõi cái chương trình của Thanh Thanh thì quý vị sẽ cùng theo dõi và chúng cùng có một cái ngày tưởng niệm 30 tháng 4 đến tất cả những đồng bào, đến tất cả những quân dân cán chính quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Quý vị đứng dậy và chúng tôi xin bắt đầu làm lễ bỏ mình để mà tìm tự do cho quý vị. Tất cả chú ý, sau đây là lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ. Please stand for the national anthem of the United States of America, followed by the national anthem of the Republic of Vietnam. Chú ý. Nghiêm. Súng chào. Bắt. Quốc ca Hoa Kỳ. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ chấm dứt. Đệm súng xuống. Đi. Sau đây là lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa. This is the national anthem of the Republic of Vietnam. Chú ý. Súng cao. Bắt. Công dân ơi, đừng lên đáp lời sông núi, đồng lòng cùng đi hy sinh cái gì nơi sâu, vì tương lai quốc dân cùng sống và khói lên, làm sao cho núi sông từ đây luôn vững bền, cho thấy vơi trên cung gió. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ Việt Nam Cộng Hòa chấm dứt. We finish, complete. Đệm súng thuốc. Sau đây là một phút mặc niệm. Hôm nay chúng ta tưởng nhớ tới các tiền nhân Việt cũng như Mỹ để có công dựng nước và giữ nước. Đặc biệt hôm nay, phút tưởng niệm để nhớ đến 58.000 chiến binh Hoa Kỳ đã hy sinh trên chiến trường Việt Nam để bảo vệ tự do, dân chủ, ngăn chặn làn sóng cộng sản tại Việt Nam Cộng Hòa trước năm 1975. Và đồng thời, chúng ta cũng tưởng nhớ đến quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã hy sinh trong suốt chiều dài cuộc chiến.
this is the minutes of silence in memory of all the one that sacrificed for the Republic of Vietnam, including and counting more than 2.7 million of American men and women and their families, of those 58,321 and counting who have perished and sacrificed for freedom and peace for the people of the Republic of Vietnam. And let us forget more than 225,000 soldiers of the Army of the Republic of Vietnam who also died protecting the yellow flag that all of you are carrying today. And we also remember all the disabled that are still in Vietnam. And last but not least, all the people, our people who escaped by boat and never made it. Phút mặc niệm bắt đầu. Súng chào, bắt. Nhạc truy điệu. Phút mặc niệm chấm dứt. Đệm xuống, xuống. Sắp phần nghi lễ đến đây là hoàn tất. Xin mời quý vị an tọa. Sit down, please. Thank you. Dạ vâng, xin công mời các bác thi hành nghi lễ về chỗ để chúng con bắt đầu chương trình. Và con rất là cảm ơn các bác đã làm nghi lễ cho chúng con ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị, thì ngày hôm nay là bác sĩ Đông Châu và sau đây xin mời bác sĩ Đông Châu sẽ có vài lời cho cái ý nghĩa của buổi triển lãm ngày hôm nay, cũng như là những lời phát biểu của ban tổ chức. Xin mời bác sĩ Đông Châu xin đại diện cho ban tổ chức. Good morning, ladies and gentlemen. Good morning, Major General John H. Bailey II, the representative from our Honorable Congressman Al Green, representative from our District F Councilwoman, Ms. Tiffany Thomas, the representative from the VA Hospital, from the VA Department, Mr. Dembo, John Dembo III, and our state representative, Mr. Hubert Ball, and Đại tá Nguyễn Văn Nam. Under the detailed planning and 100% support from District F, under the leadership of the Honorable City Councilwoman, Ms. Tiffany Thomas, we proudly present to you the 48th commemorations of the end of the Vietnam War in remembrance of the Republic of Vietnam. This event reminds us and teach us and our children and future generations about the courage and the sacrifices of more than 2.7 million Americans, women and men and their families
who have answered to the call of their country to serve in the Republic of Vietnam. It was an unconventional war, and the result, the outcomes, was determined by many rules of engagement. Thưa quý vị, không biết là quý vị có nghe Thanh Thanh nói không? Our children and the future Đại khái generation about the fact ông này hiện nay of the Vietnam War. As the đang đứng nói founder of the International Olympic Committee, Mr. Pierre Coubertin, 48 năm who has said, ngày tưởng niệm the most important thing in và là life ngày Quốc hận 30 is tháng not 4 1975 always the victory, 2023. but it is the struggle. It's the most essential in Ngày hôm nay life. được biết tổ chức It's not có sự what have been won, what cộng have tác. won with all costs, Và hiện nay but thì hình như là Thanh Thanh vẫn to chưa thấy fight bà with all courageous. nghị viên của thành phố Houston, We must teach khu our vực children. F. However, before the Tiffany Vietnam War Thomas. even started, there was a father who had taught his son the Vậy most thì hồi nãy quý important vị nhìn thấy thing có in hình life. ảnh Thanh Thanh bởi vì cái ánh nắng You làm will cho cái hình quý vị nhìn không thấy fail rõ, nhưng mà if có you dương stop biểu của trying. bang Texas, khu vực 149, đó là The ông Hubert Võ. young boys has continued throughout his life, never stop trying and defeat all sacrifice. Và The cũng như là Thanh orphan Thanh who thấy lost his mom when he có, was 2, and then his father Đại tá when Nguyễn he Văn was Nam 13, and served his first duty in Vietnam in 1968 as a foot soldier, and went through all the obstacles to become the Major General of the most powerful military in the world, the United States of America. Until today, Major General John H. Bailey II has continued to fight, continue to drive, and continue to ask his country what he can do for his country. So today, we honor these veterans in the Vietnam War who came home in an unconventional, unconventional welcome. They were advised to take off the uniform when the planes just land in the homeland. Some was spit on, some was shot at, and their counterparts were millions of the soldiers of the army of the South, of the Republic of Vietnam, in the South when the Northern Communists took over, were sent to prison camps, and many have perished. All the family were destroyed, and follow that, all the people who sacrificed on the escape from Vietnam. So today, we're here to give them, and today we're here to rewrite the rules of engagement. These veterans of the Vietnam War are no longer marginalized. They will be centered in our heart forever. Thank you. Câu cuối cùng của ông chốt đó là những người mà đã nằm xuống vì lý tưởng tự do luôn luôn nằm ở trong tim của chúng tôi. So let's have in Vietnamese. Kính thưa cô chú bác, quân dân cán chính của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, kính thưa các bậc phụ huynh, kính thưa các đồng bào, các anh chị em và các cháu. Đông Châu là các hậu vệ hậu vệ thế hệ 2 của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, và Đông Châu như là y sĩ trưởng sau đại 25 phụ binh của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Thì ngày hôm nay mình tới đây là mình tưởng niệm đến những sự hy sinh của ông cha mình để lại. Đông Châu từng đi đến lính thứ 3 ở nước ngoài nên cũng rất nhiều hoài niệm, nhưng không bao giờ bằng được những ký ức của những người đã dạy dầu. Đối với các cô chú bác đã dạy dầu thì cái ký ức có một cái cảm xúc mà người hưởng thụ sẽ không bao giờ hấp thụ được. Cũng như những người chiến đấu cho tự do
tự do sẽ có những cái hương vị mà những người được bảo vệ sẽ không bao giờ cảm giác được. Như ba của thiếu tướng John Bailey đã nói, mình chỉ thất bại khi mà mình ngừng cố gắng. Vì vậy các cô chú bác của Quân đội Việt Nam ông bà đã không thất bại, vì các cô chú bác mấy mươi năm nay không bao giờ ngừng, không bao giờ ngừng cố gắng để tiếp tục. Nên hôm nay chúng con là thế hệ 2, thế hệ 3 và những thế hệ về sau sẽ luôn tưởng nhớ đến. Chỉ mong các cô chú bác vẫn sống với chúng con, chúng cháu để kể lại những ký ức, những hoài niệm, những gì mình đã trải qua. Xin kính cảm ơn. Dạ vâng, rất là cảm ơn bác Đông Châu Nguyễn. Và sau đây chúng ta xin một tràng pháo tay cho thiếu tướng John Gerald Bailey. Please give a close applause for General Bailey on his opening remarks. He's having toured three times in Vietnam, one in 1967 to 1968 and one to 1971 to 72. Yes, ông đã đi 2 tour bên Việt Nam, một cái là một năm 1967 tới 1968. Ông đã tham trận chiến mùa hè đỏ lửa và ông là một trong những người của nhảy dù 101 nhảy dù, và ông qua lại Việt Nam 1971 tới 1972. Ông cũng tham gia cái Tết offensive, Easter offensive as well. So là mùa hè đỏ lửa của chúng ta, cho nên ông tham gia 2 trận chiến rất là lớn. So here, open your report, sir. Dr. Ao, members of the Vietnamese community, ladies and gentlemen, I bring you greetings from the 6 million American veterans who served in the Vietnam War. I also bring you greetings from the 58,000 Americans who were left there dead. We were called on at a young age to go to a country and help defend that country that many of us had never heard the name of before. We looked at each other and we asked, where is Vietnam? Before long, I was at Fort Campbell, Kentucky, United States of America, aboarding a C-141 jet heading to Benoit. After we landed at Benoit, we convoyed a short distance to the 25th Infantry Division base, where we did training in preparation to go to the north, to go up to block the area where the North Vietnamese were coming through into South Vietnam. After that, we flew to Phu Bai, very far north, and there we set up defensive positions to try to stop the NVA from flowing into Vietnam. This was 1967-1968 tour. As you recall history, that was the time the North Vietnamese said, we're going to take South Vietnam. But the South Vietnamese soldiers who fought gallantly and the American soldiers said, no, you're not. And we stood and we fought the North Vietnam face to face. I recall certain incidences that I personally was involved in. There was a time when I had to take an ambush patrol at Phu Bai to try to prevent the North Vietnamese from coming south, bringing supplies for Viet Cong. There we captured 112 of that company. My patrol of 13 people captured 112 Vietnamese. Now, as far as the Vietnamese soldiers, the South Vietnamese soldiers are concerned,
we were fighting shoulder to shoulder. In 1975, when the announcement came that South Vietnam had fallen, I cried, along with many of the veterans who had served in Vietnam, because we realized that here again, the North Vietnamese had tricked us, gone to the peace table, Ông đang kể lại signed a những ngày peace mà ông tham gia agreement trong cuộc chiến. so that the American ground Tại Việt forces Nam. would go home, because they knew that there was no way the American public Để bảo was vệ going to cho miền Nam allow Việt us to Nam. come back after they attacked. And that's exactly what happened. It had happened once in history, and it happened again. The other thing I remember about that particular tour was leading a convoy from Cu Chi out to the training area and back. I was a lieutenant. Why would I be picked to lead a convoy? It's because I was also a veteran of 8 years of service where I had made the rank of staff sergeant before going to Vietnam. So that mission was put in my hand. I came back to the States, attended flight training, and there I qualified to fly reconnaissance missions in Vietnam, Cambodia, and Laos. Now, when I got back from my second tour, I was able to take pictures, to adjust fires, to call in fires, to fire 2.75 millimeter rockets on the wings of my plane at enemy soldiers. It was much better than being there on the ground. But Vietnam War was Vietnam War, whether you were in the air or on the ground. Xin chào tất cả quý vị. And I would like to Chủ say to tịch you xin trân trọng kính chào tất cả quý vị. that seeing you here today as American citizens, which you are, makes my heart feel good, because you added such an important balance to this nation of immigrants that we are. You became great American citizens, and we love you for that. My children and my wife called on me to come home, or I would have stayed longer after my second tour ended. But I had to come home because I had kids and I had a family. After getting home, I decided to serve in the Texas Guard under Governor George W. Bush. I was on his staff, stationed in Austin at Camp Mabry. Governor Bush promoted me to Brigadier General and Major General, and that is why I'm a general today. But in Vietnam, on my first tour, I was a lieutenant, and my second tour, I was a captain. I would serve again if I was called on to do the same thing. I thank you all for honoring me here today. Cảm ơn location And I tiếp tell đón. you this, America is a stronger and greater place because you're here. Thank you very much. First, we would like to thank you, all this, and you and all the fellow soldiers for your service. After all this year, the Vietnamese of the Republic of Vietnam always greatly appreciate your service. It was because we were not on the winning side. We never had an opportunity to pay our respect. Like you say, today we have an opportunity. But from day one in 75, even when, as you know, when the American was there, you have the utmost respect for all the Vietnamese in the Republic of South Vietnam. Thank you. I would like to present cards to the following people in appreciation for your having this service today and your being here. Mr. Ben,
Thank Không you, biết là Đồng con Mai. anh Bình có ở đây không? Anh Bình xin Benjamin come to here accept this. That this is the thank you note from the general to anh Bình Phở Duy, một người đã donate những cái phần ăn và để giống như lời cảm ơn của chúng con đến với các quân lực Việt Nam Cộng Hòa cũng như là Hoa Kỳ. Xin quý vị cho một tràng pháo tay cho ông trai, đây là con trai của anh Bình Phở Duy đã đại diện để nhận cái lời cảm ơn của ông tướng. Dr. Nguyen Dong Chao. Dr. Nguyen Dong Chao. Mr. Kevin No, Vietnam TV Network. TV Network. TV Network. Yes, vâng, và cảm ơn sự hiện diện của CEO của Việt TV Network đã cover cho chương trình này cũng như là sự và tất cả anh em của Đài Việt TV Network ngày hôm nay. Mr. Hong Nguyen. Hong Nguyen. Ngọc Hân của Elegant Flower xin mời lên đây. Cảm ơn Ngọc Hân đã decorate tất cả những cái hoa trên này và rất là cảm ơn Ngọc Hân. Mời Ngọc Hân. Yes, vâng. Và chúng tôi đã có thấy sự hiện diện của Congressman Alief đã Ngọc đến Hân là bên tay trái, là bạn của Thanh Thanh. Congressman Alief. Và sau đây thì chúng tôi xin mời các em lên đọc những cái tên của các bác. Ngày hôm qua đến nay các bác đã viết vào để vinh danh các bác quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Xin mời các em xếp hàng lại và mời các em đọc từng tên của các bác để chúng con nói lên lòng tri ân và biết ơn các bác. Và xin mời chị Diễm Thi để mà giúp cho các em. Và thank you so much. Thank you. Dạ, lý do Thành để xa là tại vì muốn lấy cái banner, lấy cái bảng hiệu, không phải bảng hiệu, xin lỗi quý vị, lấy cái chủ đề của chúng ta đó là ngày tưởng niệm ngày quốc khánh 30 tháng 4. Ngày mai thì Thanh cũng sẽ có mặt ở cái nơi mà cộng đồng người Việt quốc gia Houston và vùng phụ cận họ làm tưởng niệm. For those who have fought for it, freedom has a taste that the protected will never realize. Please share with us some memories you had experienced. Đối với những người đã chiến đấu cho tự do có một hương vị của những người được bảo vệ, không bao giờ cảm nhận được. Và đây là những lời viết của các bác, các chú đã viết trong 2 ngày qua, ngày hôm qua và ngày hôm nay để cho chúng con xin tri ân các bác, các chú. Cảm ơn quý vị vẫn đang tiếp tục theo dõi và cũng như Bác là thứ nhất là cùng bác đồng hành với lại Nguyễn, rất bác nhiều Quân, những người Việt quốc gia ở khắp mọi nơi, đặc biệt hiện nay đang diễn ra tại thành phố Houston, Texas, ở trong trung tâm Alief Community Center, để chúng ta cùng một lòng nghiêm trang, nghiêm chỉnh và tưởng niệm đến những đồng bào, đồng thời những người lính quân Việt Nam Cộng Hòa trong tất cả mọi binh chủng đã hy sinh vì lý tưởng tự do chung và gìn giữ miền Nam Việt Nam. Thiếu úy Lê Văn Nghĩa ở Thừa Thiên Huế, ông Võ Duy Minh tại Bình Định, Trung úy Hà Nhật Tân tại Lâm Đồng Sector, Trung úy Đặng Thanh Hùng tại Sư đoàn 18 Bộ binh, Tổng quản trị Bengo tại Sư đoàn 1 Bộ binh.
Thanh Thanh ghi nhận thì ngày hôm nay có trên dưới chắc khoảng 100 người, tại chắc chưa tới 100 người. Nhưng mà buổi lễ thì rất long trọng, rất trang nghiêm. Yes. Ông Morgan. Alright, that's fine. Ông Morgan Bradford, ông Phúc Văn Lê, ông Thanh Phan, ông Nguyễn Thế Chậm, ông Lộc Bùi, ông Nguyễn Thái Bửu, ông Lê Văn Thao, ông Nguyễn Khai Chi, ông Nguyễn Đăng Tuấn, ông Phạm Văn Nhân, ông Liên Dương, ông Robert Vang, ông Trương Quốc Ngọc, ông Trương Long, ông Bill Nguyễn, ông Lê Minh Tân, ông Phạm Phong, ông Nguyễn Văn Vĩnh, ông Nguyễn Hữu Đức, ông Sang Nguyễn, ông tại vì ông Sang Huỳnh, các cháu này ông Nuôi Nguyễn, được ông sanh Hậu ra và Nguyễn, lớn lên ông ở tại Hai Mỹ, Nguyễn, ông cho nên đọc như vậy là cũng rất giỏi rồi quý vị. Thử nói tiếng Anh với các cháu đi. ông Lộc Xuân Lê, Mình nói ông không Nguyễn lại Văn Nam, ông Toàn Trần, ông Diêu Lê, ông Lê Văn Thọ, Vậy là giỏi lắm rồi đó. Chửi xong ông Phạm Duy Nhân, ông Trương Tử Bửu, ông Trần Tâm, ông Nguyễn Văn Thiều và cho Duy Phương. Các cháu đọc vậy là rất ngứa rồi đó. Ông Hồng Thà, ông Nguyễn Công Minh, ông Đặng Bá Lê, ông Trần Hải, Henry A. Guidry Sr., ông Nội Quốc Công Nguyễn Sơ Đông, ông Đỗ Đình Tùng, ông Nguyễn Quốc Thông, ông Nguyễn Hoa, ông Trần Tri Đức, ông Phạm Hoàng, ông Đỗ Trọng Đạt, thì mình cũng nên có những cái sự khuyến khích cho những thế hệ trẻ. Phan Bê, ông Nguyễn Công Tâm, ông Lê Văn Xuân, ông Văn Định, ông Thư Nguyệt Trần, ông Cường Nguyễn, ông Khôi Lê. Wow, và xin quý vị cho các em đây một tràng pháo tay, các em đã rất cố gắng đọc để vinh danh các bác, các chú, và từ đó hy vọng rằng tuy là em đọc không đúng nhưng mà những cái lời này đã nói lên được lòng tri ân của các con em của chúng ta đến với các bác. Và sau đây chúng tôi xin mời Congressman Al Green, the Honorable Congressman Al Green is here to present with us. Congressman Al Green, so thank you so much, and mời các con về chỗ. Thank you các con. Giờ chắc có lẽ là tới phiên ông dân biểu của đảng Dân Chủ. Dân biểu Dân Chủ của tiểu bang Texas khu vực số 9. Ông này là một trong những nhân vật mà rất là nổi tiếng nha quý vị. Thanh Anh cũng thường hay đưa tin của ông ở trên mỗi lần nói về Dân Chủ. Would you kindly give Dr. Nguyen a big expression of appreciation for me, please? That was a great expression of appreciation, but I really think that we can do better than that. Let's give her a really big expression of appreciation. Yes. I think that people who take the time, and it takes time, to organize an event as well as this event is organized. People who probably made many phone calls, did not get a lot of calls returned, but who persisted to the extent that we were able to secure an American hero as one of our speakers today, an American hero who served in Vietnam. Give him a hand anyway. Bailey, give him a big hand. Thank you. Thank you very much.
as I was saying, the Major General deserves another expression. I'm sorry about the technology, but we're not going to allow that to prevent us from honoring this great American hero. Would you give him a hand, please? A great American hero. And I see that the mayor's office is represented today. I see that Representative Hubert Vo is here today. And I see that we have many persons who served in the military when we were engaged in a war for freedom and liberty and justice. Would you give all of the persons who are here in uniform a big hand, please? Để mà giành lại sự an bình và tự do cho những người dân Việt Nam, và xin quý vị cho một tràng pháo tay cho các quân lực Việt Nam Cộng hòa của chúng ta ngày hôm nay, các bác các chú ngày hôm nay. I want to say just a few words. I have some presentations to make, but just a few words, if I may. I appreciate your wanting to make sure that your history is remembered. We must remember history. Failure to remember Ông nói là làm gì làm chúng ta cũng không bao giờ quên lịch sử. Us to repeat things that we can avoid. So Lịch sử I'm chúng proud ta to luôn know luôn phải that nhớ. you are making sure that this history is Và ông ta passed hãnh on. diện And when I là heard the người Việt young quốc gia, people chúng ta luôn luôn reading and nhớ reciting lịch sử. in Vietnamese, I thought that was most appropriate because that's a part of the culture, and the culture Đó has là to một be phần passed on. của So would you give the văn young hóa. people a big hand for their recitations today, the Người reading? Việt là lịch sử, chúng ta không thể nào chối bỏ. The culture. In this country, we appreciate unity, but we appreciate unity without uniformity. We want all of the various cultures to be celebrated and appreciated. And the culture of the Vietnamese people is a culture that has brought much life and vibrancy to the city of Houston. This culture means something not only to your community, but to the community as a whole, because you have made Houston a better city by being here. So I beg that you please know that your culture has made America the Beautiful a more beautiful America. Please celebrate the culture of the Vietnamese people. Ca ngợi cái văn hóa của người Việt quốc gia chúng ta. And I, as your congressman, am grateful that I have the opportunity to serve you. I can say to you honestly, the support that this community has shared is support that has enabled me to be a better congressperson. I am a better person because you have shared much of the history and much of the culture with me. So I thank you for allowing me to serve you in the Congress of the United States of America. Thank you so much for allowing me. Ông cảm ơn tất cả những người Việt Nam đã ở đây và đã giữ lại lịch sử Việt Nam, và nhờ như vậy cho nên ông Congressman có thể là phục vụ chúng ta, đồng hương của chúng ta càng mỗi ngày mỗi tốt hơn. Ms. Catherine Lee, who works in the office, will come up now and assist me. And we have several things that we'd like to present. The first is going to go to our very special honoree today, the speaker, and I have the honor of having flags flown over the capital of the United States of America. Flags are flown on the very same flag staff over the very same capital for presidents and for honorable people such as Dr. Martin Luther King. Well, I want you to know that we have a flag today that was flown over the capital, same flag staff, for the Honorable John H. Bailey II. A flag flown over the Capitol. Would you give him a hand as he comes forward? And I'd like to read what it says. It reads, the flag of the United States of America. This is to certify that the accompanying flag was flown over the United States Capitol at the request of the Honorable Al Green, Member of Congress. This flag is presented to the Honorable John H. Bailey II,
Major General, United States Army, retired. On behalf of the constituents of the 9th Congressional District of Texas, I take great pride in recognizing your distinguished military service during the Vietnam War, as well as your continued patriotism to our great nation. It is my great honor to present this certificate to the General and to present this flag that was flown over the capital of the United States of America. Would you join me as I present this to the General, please? And while I appreciate the way you have just saluted the General, we would like to give him a Texas-sized expression of love and appreciation. This is a Major General. Texas-sized, please. Texas-sized. Texas-sized. Thank you, thank you, thank you, General. Also, because I know of her good works not only for this event today, but on many occasions, she has been here with us and has done great things for our community. But I'm going to pause for just a moment because I see that Fox 26 has a camera here. And I am honored to know that they took the time to be here. There are things happening that necessitate the attention of the press in other places. And because of the attendance of the camera person from Fox, I'm going to ask the Major General to come back. We're going to do a repeat performance, Major General, so that our friends in the rest of the country can see what we're doing here. Dạ vâng, ngày hôm nay đài Fox 26 đã đến và Congressman Al Green sẽ present lại cho ông tướng để mà chiếu lên để cho toàn nước Mỹ biết ngày hôm nay là chúng ta vinh danh Congressman Al Green vinh danh thiếu tướng John Bailey. So Major General Bailey, on behalf of the constituents of the 9th Congressional District and as a member of the Congress of the United States of America, I want you to know that I have a flag that was flown over the United States Capitol that is being presented to you today with this certificate that reads the flag of the United States of America. This is to certify that the accompanying flag was flown over the United States Capitol at the request of the Honorable Al Green, Member of Congress. This flag is presented to the Honorable John H. Bailey II, Major General, United States Army, retired. On behalf of the constituents of the 9th Congressional District of Texas, I take great pride in recognizing your distinguished service, military service, during the Vietnam War, as well as your continued patriotism to our great nation. I proudly present to you the certificate, as well as the flag, and that we would like for you to hold it forth so that the public might see, and we ask that Tao would come over and stand here as it's presented to you. Can you flip the flag over? And we should flip the flag, Ruben says. Okay, thank you, Ruben. We have a military man here. Ruben is make sure we do this correctly. And Major General, would you just say a word, if you would, briefly, so that persons will know greatly how much we appreciate you and perhaps some things that you might say today. As I stated earlier, I served 2 tours in Vietnam, 1967-68, 1971-72. And I am one American veteran. You know, there's 6 million of us Vietnamese veterans still alive in the United States. I would serve again if I needed to, if I was asked to. You all are great additions to this country that we call a nation of immigrants. You have made a great difference, and we love you for it. Thank you so very much. Tôi có được lại lời nói ông tướng, ông nói nếu mà ông phải trở lại Việt Nam để phục vụ thêm một lần nữa, ông sẽ sẵn sàng vì người dân Việt Nam rất là xứng đáng và ngày hôm nay sự hiện diện của quý vị làm ông rất là cảm động. This time we would like for all of the persons in uniform to come up, please, and join us here. If you'll come up, please, in uniform. Và xin mời các bác, các chú hội đồng quân đội, những người lính Việt Nam Cộng Hòa
tuy không mặc quân phục nhưng mà đi đến đây tham dự. Xin mời các bác các chú tới để đài Fox News họ sẽ chiếu cái chương trình này trên toàn quốc để biết rằng ngày hôm nay là Congressman Alief đã vinh danh tất cả người lính Việt Nam Cộng Hòa của mình, cũng như là thiếu tướng General Bailey. Xin mời tất cả có lẽ các là bác chúng bây tới giờ thì để mà chụp chương một trình tấm này hình được trực tiếp chiếu với trên lại ông hệ thiếu thống tướng. toàn cầu của đài Fox 26. Can we get some of you to come over this side, Và please? Thanh nghĩ là có lẽ là cái lễ không phải, tức là cái nghi thức đúng hơn, nghi thức tưởng niệm của ngày hôm nay thì coi như những cái phần mà quan trọng nhất, long trọng nhất nữa thì có lẽ là chắc đã xong. Dạ vâng, cộng đồng đốc Sau đó thì thời chắc của Thanh Đài nghĩ là TV họ sẽ có văn nghệ này kia thì các Thanh bác sẽ chú lên ở lại trên để tường trình network với của quý Đài vị TV của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa các bác, hết mời những tất cái cả nghi các thức bác nào đã từng xong phục rồi vụ thì hội chắc đồng quân đội xin đến đây Thanh để sẽ dọn. nhận cái sự honor này. Ngày mai thì từ Thanh Đài sẽ TV cũng như là Đài Fox gửi đến quý của vị, chúng ta tại vì ngày mình hôm đi nay. bên đây rồi thì mình sẽ đi ở phía bên cộng đồng người Việt quốc gia And at Houston this phụ time, cận Major nữa, General, họ you cũng did sẽ speak tổ to chức the audience, but cho cái if you would, cho cái persons that served in Vietnam, ngày and tưởng niệm quốc we khánh would 30 like tháng 4 to vào ask ngày if you mai. have a Ok, special bây giờ message. Thanh Would sẽ you just switch say a lại word cái to màn hình them, cho quý vị. please? To the Vietnam veterans that are here today who fought beside the American soldiers in Vietnam, I want to thank you for that. It was your courage, your tenacity, and your spirit that helped us fight a better war. There was only one thing that the American soldiers thought that was holding you back a little bit. It seemed that you had nowhere to leave your families. So when you saw a Vietnamese unit marching down the road to battle, he had his wife and his kids with him. And that was a difference. That was something I don't think I could have done, but you did it. Thank you so very much for your service, and thank you for being the great American citizens that you are. Dạ vâng, Thiếu tướng nói rằng quân lực Việt Nam Cộng Hòa rất là anh dũng. Nhờ sự anh dũng của quân lực Việt Nam Cộng Hòa mà đã cho ông thêm tinh thần để chiến đấu trong cuộc chiến Việt Nam. Và đồng thời những người lính Việt Nam Cộng Hòa cũng không bao giờ quên những người vợ của mình khi mà qua tới đây. Cho nên ông rất là hãnh diện đã phục vụ tại đất nước Việt Nam, cũng như là hãnh diện đã cùng chiến đấu cùng với các bác, các quân lực Việt Nam Cộng Hòa của chúng ta. And now I'd like to present this flag and certificate to the person who worked with many others to organize the event, Dr. Nguyen. And Dr. Nguyen, we do this because not of just this event, but the many events that you have organized to assure us that the culture and that the history of the Vietnamese people, especially here in Houston, is never forgotten. We must always remember, and you are part of the process of making that happen. Và xin mời anh Calvin Lâm Ngô của đài Việt TV lên nhận cái sự honor này. Sự honor này nếu mà dự thảo sẽ không có được, nếu mà không có được đài Việt TV Network và tất cả anh chị em của đài Việt TV ngày hôm nay để mà góp một bàn tay chung, thì we could like to invite the CEO of Viet TV. Without the CEO of Viet TV and all the members of Viet TV Network, I would not able to do this. And Viet TV is representing the Vietnamese community and their patriotism for the Vietnamese community and our military. Please give a round of applause to the CEO of Viet TV. Ok, quý vị. Thank you very much. And at this time, I am going to simply say I greatly appreciate having the honor to serve you and look forward to continuing to serve. We do have some additional certificates. So, Doctor, would you call the name of each person? Yep. I'll open it for you. Okay. Dr. Đông Châu Nguyễn. À, Cảm ơn bác sĩ Đông Châu. ngày mai thì Thanh Thanh biết là cho phía mượn bên cái hình ảnh của gia cộng đồng người đình Việt bác quốc gia sĩ Houston và để vùng phụ mà cận trưng bày trong sẽ cuộc triển lãm ngày tổ hôm chức nay, cũng như là công của bác sĩ ở ngày hôm tại, nay rất là tuần qua rất là nhiều. khu chợ Và Hồng Kông 4. cảm ơn chị Ngọc Hân Lúc Nguyễn 5 giờ tại đây chiều là tới 9 giờ rồi tối. những cái hoa đẹp ngày hôm nay là nhờ Ngọc Hân. Mời Ngọc Hân lên đây để mình Nếu mời Ngọc Hân tới đây. Dạ nếu mà vâng. quý vị có thể sắp xếp Và thì quý vị đi một tới. lần nữa Dự Thảo xin cảm ơn anh Calvin Long. Hiện tại bây giờ đã là 12 giờ 20 phút trưa của ngày 29 tháng 4 tại thành phố Houston, Texas. Cảm ơn anh Minh Nguyễn. Không biết anh Minh Đây Nguyễn là đứa em gái ở của đây Thanh không Thanh, ạ? Ngọc Hân. Dạ không. Và một lần nữa cảm ơn anh
anh Bình Nguyễn của Khởi Duy. Xin mời anh Bình Nguyễn lên để mà nhận cái lời cảm ơn của các bác các chú cũng như là của Congressman Alief. This is the children of Minh Nguyễn, so they come to present to all of us. Thank you, everybody. Let's give them all a big hand. Yes, Congressman, we have some gift for you because of your great service, because of all the hard work you've been working for us in this district for 20 years. And thank you so much for your great heart. And now Dr. Dong Châu Nguyên will present you the Vietnam flag that has been used in many events in our event for many years. And we will love you, we will recognize this in your district. Well, thank you very much. I accept this as an indication of what you desire to have me to do, and I promise I will work very hard for you. Thank you very much. Vâng, và ông sẽ nói thì ông sẽ ráng cố gắng để cho lá cờ của mình sẽ là đại diện cho người Việt của chúng ta tại district 9 này của ông. Tôi lấy lại chứ. Trả cho tôi áo đuổi gạo chứ. Thank you so much. And now I'd like to ask Mr. Hubert Vo, come up here, see everybody here. So, Mr. Hubert Vo. Mời mọi người về chỗ đi. Cho mọi người về chỗ ngồi. Mời đi bác ngồi. Yeah, everybody come sit it, and then Mr. Hubert Vo. I want to thank Ms. Utah for putting this event together. It's a so great event. And as I stand here looking at all of you, I can't help to remember back on April 30th, 1975. Dương biểu Hubert Võ, khu vực 149 của tiểu bang Texas. Escaped by boat, fled from the communists. We were at sea for almost 2 weeks and didn't know where we would end up at. But with the grace and generosity of the American Navy, who took us to the Philippines, and they really opened their arms to us, gave us compassion. Dân biểu Hubert Võ đang kể lại cái quá trình vượt biên của ông và gia đình ông. Today, for many sessions already, I was able to represent the community in this area as a state representative in the state, in the Texas House. So very proud to be here this morning, very humble also with the support of our elected officials, Congressman Al Green, from the dignitaries for the cities, General Bailey, who always worked closely with my office also, General, and General will be joining us hopefully on the celebration day of remembering the day in the Texas House coming up. So again, I'm very humbled to be here this morning. And then I would like also Mr. Robert Gamble from the city of Mayor. Dương biểu Hubert Võ là một trong những khách mời đặc biệt. It's definitely an honor for me to be here today. Give you a little background. I enlisted in the Navy back in October 1971. As you noticed that I'm still here. But I just want to extend my appreciation for my fellow brothers who sacrificed a whole lot so we may live in a world that is safe and free. As you notice, that freedom isn't free, and it's an honor for me to be here. Thanks.
tự do không phải là miễn phí, mà chúng ta phải đánh đổi, và là chúng ta phải đấu tranh. Dạ, Thanh Thanh biết. Anh Hu Việt Võ là phía bên đảng Dân Chủ mà. Dạ vâng, nhưng mà anh cũng là một người bạn rất thân của Thanh Thanh. Thank you very much. Who was going to organize the ceremony today and invite us to come back here. By the way, I would like to thank you very much for coming with the House Representative and Green. We've been here very long time. We're very good here right now. And also, you're the leader of the President and Military Affairs. Đại tá Nguyễn Văn Đàm tại thành phố Houston, Texas đang phát biểu. Cựu đại tá Nguyễn Văn Đàm. Today's event in remembrance of the last day of Vietnam, and also the last day of Vietnamese Armed Forces. The medal of us, so that we remember all my life. One day military, in the whole life military. I am. He said that once in your life you're a military man, you will always be a military man, even though you are 84 like him. You always be strong. You always be strong. And I would like to invite all the children of the third generation that who is here today that give honor to all our grandparents. So all the children, please come here. Patrick, Nadine, Amber, Andrew, Anthony, Jennifer, and then we also would like to represent the Leslie Briani, the Commissioner of Leslie Briani, number 4. So give the applause for representative of the Leslie number 4. Và cảm ơn tất cả quý vị đã có mặt ngày hôm nay, và chúng tôi xin, đây là buổi lễ và chúng tôi xin cảm ơn và chúng tôi xin bế mạc buổi lễ ngày hôm nay, và xin quý vị cho một tràng pháo tay cho tất cả những chiến binh của các cựu chiến binh Việt Nam Cộng Hòa. Thank you. We like to close this today. This is the thank you and honor. Vâng quý vị, đó là những hình ảnh gói gọn trong 1 tiếng hơn một chút xíu, một vài phút. Đây một lần nữa, ngày hôm nay Thanh Thanh có mặt ở tại trung tâm Alief Community Center ngay tại thành phố Houston, Texas, ngay trên con đường Bel Air, với sự hiện diện rất là nhiều những hội đoàn, các quân binh chủng quân lực Việt Nam Cộng Hòa, cũng như là có sự hiện diện của một số những vị dân biểu, dân cử ở tại tiểu bang Texas, trong đó có ông Alief, dân biểu Hu Việt Võ, khu vực 149. Thì một lần nữa ngày hôm nay, hiện tại bây giờ thì tại thành phố Houston, Texas vẫn là ngày 29 tây tháng 4 mà thôi, chưa qua tới ngày 30 tây tháng 4. 29 tây tháng 4 ngày hôm nay thì đây là một nhóm khác ở trong cộng đồng của chúng ta tổ chức trước cái buổi lễ tưởng niệm ngày 30 tây tháng 4. Ngày mai đó thì cộng đồng người Việt quốc gia Houston và vùng phụ cận sẽ có cái ngày tưởng niệm quốc hận lúc 5 giờ chiều tới 9 giờ chiều. Thì Thanh Thanh đã đến đây thâu gửi hình ảnh ngày hôm nay, thì ngày mai Thanh Thanh bắt buộc cũng phải làm ở phía bên cộng đồng người Việt quốc gia Houston và vùng phụ cận, cho nên chắc chắn quý vị ngày mai quý vị sẽ theo dõi những cái hình ảnh của cái ngày tưởng niệm 30 tháng 4 của cộng đồng người Việt quốc gia Houston và vùng phụ cận sẽ tổ chức. Thì bây nãy giờ quý vị đang nghe cái nhạc phía sau, đó là bài Việt Nam Việt Nam, và một cái hình ảnh background như thế này. Thì có lẽ là Thanh Thanh sẽ kết thúc cái chương trình của chúng ta ngày hôm nay nha quý vị. Chương trình truyền hình và truyền tải đến quý vị một cái ngày tưởng niệm rất là long trọng, rất là trang nghiêm và rất là cô đặc, rất là xúc tích, tức là gói gọn trong 1 tiếng đồng hồ. Thì Thanh nghĩ cũng đã
cũng rất là đầy đủ. Cũng có những cái lúc cũng có những cái giây phút rất là cảm động. Đó là theo như nhận xét của Thanh Thanh. Thì ngày hôm nay Thanh Thanh thấy trên dưới chừng độ khoảng 100 người, 100 đồng hương của chúng ta đến để tham dự. Thì cảm ơn quý vị đã cùng đồng hành với lại Thanh Thanh Network trong những năm tháng vừa qua. Cảm ơn quý vị ngày hôm nay đã cùng đồng hành với Thanh Thanh và tất cả đồng hương của Việt Nam Quân lực, của Việt Nam Cộng Hòa cùng tưởng nhớ, tưởng niệm đến những người đã nằm xuống hy sinh để gìn giữ miền Nam Việt Nam và gìn giữ cho chúng ta có những ngày tự do. Không hiểu sao mỗi lần mà Thanh Thanh lên livestream thì mình nói giỡn cợt rất là vui, nhưng mà ngày hôm nay thì cũng hơi có tâm trạng một chút xíu, bởi vì mình cũng có một chút tâm sự, có một chút tâm trạng một chút xíu ngày hôm nay. Ok, thì thôi ngày mai Thanh Thanh là người dễ bị xúc động, cho nên đặc biệt là trong mấy cái ngày này tưởng nhớ lại cũng Thanh Thanh cũng nhớ đến một số những bên kia có cái phòng triển lãm. Dạ, em lên. Dạ. Cũng có một số những người thân, cho nên là cũng hơi bị xúc động mỗi khi mà cái ngày mà Quốc hận 30 tháng 4 đến. Và một lần nữa cảm ơn sự theo dõi quý báu của tất cả quý vị. Thank you so much. Bye bye quý vị. Hẹn gặp lại quý vị vào ngày tưởng niệm ngày mai do cộng đồng người Việt quốc gia Houston và vùng phụ cận tổ chức nha quý vị. Thank you. Cảm ơn quý vị. Cảm ơn anh. Thanh Thanh đứng nói chuyện mà có một cái anh ảnh đang đứng ghi lại những cái hình ảnh dùng cho Thanh Thanh. Cảm ơn anh rất nhiều. Bye bye quý vị. Thank you anh.